Kính thưa toàn thể đại chúng, hôm nay là ngày 10 tháng 10 năm 2005. Như thường lệ sáng Chủ nhật, ngày 9 hả? Xin lỗi ha. Chữ số 9 đàng hoàng vậy mà nói vậy đó, tức là có vấn đề rồi đó. Giờ xin nói lại. Bây giờ nói sai rồi nói lại à. Còn dặn cái gì mà quên thì không được gọi là thất hứa. Giờ xin báo đại chúng vậy thế. Hứa cái gì mà quên đó thì xin lỗi trước, không được gọi là thất hứa. Mà nói cái nào sai thì nói lại. Vì đó là cái quy luật của sanh già bệnh chết, rồi ai cũng như vậy hết, cho nên không được chấp nhất. Thì nói như vậy thì tao hỏi chứ tại sao vậy, chứ ông già rồi mà ông không nghỉ giảng đi cho rồi. Xin thưa rằng cũng sắp nghỉ đấy, nhưng mà còn tận dụng được ngày nào thì là mình nói ngày ấy. Ngày nào Phật tử còn nghe được mà nó chưa có sai lầm nhiều quá đó, thì còn gặp gỡ hội họp để mà trao đổi cho nó vui. Còn nếu mà nó sai lầm tệ đó thì đương nhiên là phải nghỉ thôi. Thành ra cái ngày đó cũng còn không có xa. Thế thì bây giờ xin nói lại, hôm nay là ngày 9 tháng 10 năm 2005. Như thường lệ 8 giờ sáng tại giảng đường chùa Vĩnh Nghiêm, chúng ta tiếp tục học kinh Đại Bát Niết Bàn. Hôm nay là kỳ thứ 2009. Kỳ thứ 209 chứ không phải 2000. Có vấn đề xin báo cáo đại chúng. Cái ngày mà chúng ta nghỉ đó, nghỉ học không còn xa. Bây giờ tôi xin nói lại, hôm nay là ngày 9 tháng 10 2005. Như thường lệ 8 giờ sáng tại giảng đường chùa Vĩnh Nghiêm, chúng ta tiếp tục học kinh Đại Bát Niết Bàn. Chúng ta vẫn còn học cái phẩm Sư Tử Hống Bồ Tát. Và hôm nay là kỳ 209. Đúng chưa? Đúng thì là học, còn nếu tệ quá thì dẹp nghỉ. Không có gì quan trọng hết đó các Phật tử. Đừng coi cái gì là quan trọng hết. Trên đời này sự thật không có cái gì quan trọng. Chúng ta lấy quyển cảnh mà để thỏa mãn cái quyển thọ và cái quyển tưởng của chúng ta. Rồi lấy cái quyển tưởng mình để thỏa mãn cho cái quyển tâm của chúng ta. Mà cái quyển tâm của chúng ta thì thật sự nó chẳng có là cái gì hết. Quá khứ tìm tâm không có, hiện tại tìm tâm không có, và tương lai tìm tâm cũng không có. Tam thế cầu tâm, tâm bất đắc, tương tâm bích vọng, vọng nguyên vô. Ba đời tìm tâm không ai tìm được hết, kể cả Như Lai Thế Tôn. Bởi vì câu đó là câu của Như Lai Thế Tôn nói: quá khứ tâm bất khả đắc, hiện tại tâm bất khả đắc, vị lai tâm bất khả đắc. Tâm quá khứ tìm không có, tâm hiện tại tìm không có, tâm vị lai tìm cũng không có. Ba đời tìm tâm trong ba đời không tìm có. Tương tâm bích vọng, và đem cái tâm mà tìm cái vọng, phải không? Tìm vọng để diệt cái vọng chứ gì? Tương tâm bích vọng, vọng nguyên vô. Sự thật thì gọi là vọng, thì kỳ thật là vọng cũng không hề có vọng. Bởi vì cảnh nó đã là quyển cảnh rồi.
Bây giờ đi vào cái bài học. Từ hổm rày một thời gian khá dài, coi như là cả chục cuốn băng hơn, chúng ta học nhiều ngày, nhiều lần, nhiều tháng như vậy. Kỳ thật là chúng ta học cái vấn đề chữ nghi đó, vấn đề nghi ở trong đạo Phật. Hôm trước chúng ta học là nghi là pháp chướng đạo. Đức Phật bảo các thiện nam tử nghi là pháp chướng đạo. Một tâm sở hữu có công năng đóng bích cái nẻo bồ đề niết bàn của những người cần tu học đạo giải thoát giác ngộ. Thành ra là chúng ta học hổm rày đó. Từ cái khi mà học là có Phật hay không có Phật, có Pháp hay không có Pháp, có Tăng hay không có Tăng, có tứ đế hay không có tứ đế, có khổ đế hay không có khổ đế, vân vân, cho tới cái bữa học vừa rồi, có nghiệp hay không có nghiệp, có báo hay không có báo. Đó là cái bữa học vừa rồi. Thành ra nghiệp có mà cũng không có, không có mà có. Báo là cái sự quả báo, là sự đền trả. Có mà cũng không có, không có mà không thể không có. Như vậy là không có mà có. Tại sao là nói cái kiểu lạ kỳ như vậy? Là các vị lấy một cái ý như thế này thôi. Cái giảng đường mà chúng ta ngồi đây, cái mặt bằng này đây, cái chỗ này là chỗ khổ hay là cái chỗ vui? Cái mặt bằng này, cái giảng đường này là chỗ này là chỗ đau khổ hay là chỗ này là chỗ an vui? Đấy, các vị trả lời đi. Từ cái chỗ câu hỏi đó ta suy ra chỗ này có thể nói là chỗ khổ cũng được, mà chỗ này nói rằng chỗ này là chỗ an vui cũng được. Vậy thì chỗ này là cái thực tế của nó là cái gì? Là cái giảng đường này, cái mặt bằng, cái phạm vi giảng đường này là không khổ mà cũng không vui. Mà khổ vui là tùy theo cái tâm niệm của con người, của riêng biệt của chúng ta này. Đó, do vậy cho nên cái đạo Phật nói mới lạ là vậy đó, nghe nó kỳ vậy đó. Tự thân của cái giảng đường này, cái phạm vi của cái mặt bằng chùa Vĩnh Nghiêm này không hề có khổ, không hề có vui, mà cũng có khổ, cũng có vui. Thế thì cái khổ vui đó là do cái tâm của con người. Mà tâm con người, hỏi cho tâm con người là cái gì? Quá khứ tâm bất khả đắc, hiện tại tâm bất khả đắc, vị lai tâm bất khả đắc. Vậy thì tâm con người là cái gì? Từ cái chỗ đó mà tư duy ra tâm con người cũng chẳng có cái gì hết. Mà mình mê thì nó khổ, mà mình giác thì nó vui. Mà cái giác và cái mê nó cũng chẳng dựa vào cơ sở nào. Tuy nhiên Đức Phật là bậc đại trí tuệ, ta chỉ ra thế nào là giác, thế nào là mê, ta chỉ ra thế nào là chân lý, thế nào là không chân lý. Cái đó là phải dựa vào Phật mà học. Học với cái bậc vô thượng Bồ Đề. Mê là gì? Giác là gì? Mà giác là sung sướng, mà mê là sanh ra đau khổ.
Vậy thế nào là giác, thế nào là mê? Dựa vào cái gì mà gọi là giác? Dựa vào cái gì mà gọi là mê? Dựa vào cái gì mà gọi đó là đúng, pháp đúng, pháp thiện? Dựa vào cái gì mà gọi đó là pháp ác, là pháp sai? Đó. Rồi nếu như Đức Phật nói rằng là giáo pháp của Ngài nói là chân lý, chúng ta cần phải học, vậy thì của các ngoại đạo khác người ta cũng nói như vậy. Đạo nào, giáo sĩ của đạo nào, lãnh đạo của đạo nào, người ta cũng nói của người ta đúng, thì làm sao đây? Dựa vào đâu mà biết đúng? Dựa vào cái gì để biết sai? Cho nên cái vấn đề đó là vấn đề mà ta phải học là vậy đó. Cho nên là bao nhiêu cái nghi mình học rồi đó, trong vòng bao nhiêu chục cuốn băng mấy lúc nay đó, chưa đủ đâu. Tôi giảng đây, có mấy Phật tử mới Đắk Lắk đi hồi chiều hôm qua tới nay, 3 giờ khuya mới tới cái thành phố Hồ Chí Minh này. Mà người ta cho biết rằng là trên đó có một số Phật tử gặp gỡ nhau, thường gặp gỡ nhau cỡ 100 người, nhưng mà đại để là có khoảng 5 người là nghe cái băng giảng của tôi, tâm đắc, đem lại kết quả an lành hạnh phúc cho bản thân, cho cái hạnh phúc nhỏ nhỏ của gia đình. Như vậy còn 95 người chưa nghe được, chưa bằng lòng nghe. Thế thì ai đúng ai sai? Đa số đúng, thiểu số sai ư? Chẳng lẽ nó thiểu số bằng lòng nghe, vậy là nghe chân lý, còn đa số người ta không chân lý hay sao? Dựa vào đâu mà nói rằng đúng rằng sai? Lấy gì mà trả lời? Đó, chỗ đó là cái chỗ vấn đề mà chúng ta đã học đó. Chứ bằng không là chẳng lẽ 95 người kia người ta không nghe được, còn có 5 người mình nghe được, vậy là mình là cái gì? Nói mình là đúng tao không chịu rồi. Bởi vì thông thường là ta bỏ phiếu. Trên thế gian này ta bỏ phiếu, ai ít phiếu là thua à. Ai nhiều phiếu làm tổng thống, ai ít phiếu là không được tổng thống. Ai nhiều phiếu làm thủ tướng, ai ít phiếu không được làm thủ tướng. Đại để là thế. Thế thì đây là như vậy là sao? Thành ra Đức Thế Tôn ta không có đặt vấn đề bỏ phiếu. Bởi vì chúng ta, Đức Thế Tôn ta không dạy để lấy uy quyền, thế lực, tiền tài, sự nghiệp, mà Đức Thế Tôn ta dạy mọi người một cái phương pháp để diệt khổ, để bồi dưỡng mở mang trí tuệ. Mà trí tuệ đó là trí tuệ để diệt khổ. Nếu người nào thấy rằng cõi đời này, sống trong cõi đời này khổ, thì học cái đường lối của Phật, duy tuệ thị nghiệp, lấy trí tuệ làm sự nghiệp để giải cái khổ cho mình. Còn mà người nào mà không thấy rằng cõi đời này không có khổ, cứ thoải mái, an vui, hạnh phúc, bằng lòng, thì khỏi cần học Phật. Còn nếu như học Phật là học cái đạo diệt khổ. Do vậy cho nên là vấn đề đúng sai là phải dựa vào cái tiêu chuẩn diệt khổ mà nói. Đức Phật dạy muốn hết khổ thì anh phải đoạn trừ tập đế. Vì tập đế là nguyên nhân để có ra cái quả khổ là khổ đế. Khổ đế thì trên cõi đời này có khổ, hành khổ, quả khổ có không? Đấy, tự mình trả lời thôi. Có ai không khổ không? Khổ là khổ thân nè, khổ tâm nè, khổ trong nhà nè, khổ ngoại cảnh nè, khổ nghèo khó làm ăn thiếu thốn nè, mà lại vừa cất cái nhà rồi là lũ cuốn lũ quét, nó quét tiêu nè. Có không? Có khổ không? Còn làm
ăn á, mỗi ngày mà lo nuôi con á là đã khó rồi, mà làm ăn cho có được một cái căn nhà mà kín đáo là đã khó ghê gớm lắm rồi. Vậy mà nhà cất đàng hoàng, vừa đàng hoàng thôi, vừa được an tâm thì lũ cuốn lũ quét. Thế là từ cái khổ thân khổ tâm rồi nó ra tới cái khổ ngoại cảnh, có không? Mình thấy là có. Thế là khổ rồi. Hành khổ là luôn luôn biến chuyển, sự vật luôn luôn biến chuyển vô thường, rồi cuối cùng là nó đi tới chỗ ngoại diệt, có không? Có rồi. Thế thì cứ dựa vào đó mà biết rằng ai nói trúng ai nói sai. Và nếu như người nào mà muốn hết khổ thì chỉ có một cách là phải hóa giải cái nguyên nhân của khổ đấy. Bởi vì cái khổ nói vừa rồi đó là nói gọn thôi, chứ còn sanh nè, sanh khổ, lão khổ, bệnh khổ, tử khổ, có không? Có. Ai biệt ly khổ, oán thân hội khổ, cầu bất đắc khổ, ngủ ấm sẽ thành khổ, có không? Có. Vậy thì cái quả khổ đó là do cái gì? Do tập đế là tham sân si mạng nghi phẫn hận phú não tật sát hỉ nộ ai cụ ai ố dục. Nghe đi rồi coi tìm coi có phải cái đó là nguyên nhân để làm ra cái quả khổ không. Thế thì Như Lai không có cãi với các anh với các chị nào hết. Các vị nghe lời của Như Lai nói, rồi tự tư duy, rồi tự quán chiếu, rồi tự so sánh. Như Lai nói ai mà để tay gần cái đèn này thì sẽ được ấm. Còn mùa đông thì lạnh, mà nếu có nhiều ngọn đèn rọi vô hoặc là gần cái lò sưởi ấm, Như Lai nói vậy. Còn nếu xa ở trong âm u tối tăm lạnh lẽo thì mùa đông lạnh lắm. Như Lai nói mặt trời lên thì mùa sương ta, người ta sẽ được ấm dần. Còn bằng mặt trời lạnh thì bắt đầu cái đêm lạnh của mùa đông lạnh, bắt đầu lạnh ghê gớm, đúng không? Cứ nghiệm như vậy. Đã thấy lời đó Như Lai nói mà sự thật như vậy thì đó là lời nói của Như Lai là chân lý. Còn lời nói nào khác như vậy thì tự mình biết đó không phải là chân lý. Do vậy tư duy quán chiếu nhận thức, ứng dụng cụ thể trong cuộc sống, rồi các vị hãy tin. Chứ các vị đừng tin ai hết. Ai cũng có quyền nói hàng hóa của người ta tốt, ai cũng có quyền nói cái của người ta là chất lượng, vân vân. Nhưng mà mua về xài rồi mới biết sự thật là cái nào tốt, cái nào xấu. Chừng đó tự mình xác định. Thế Như Lai không bao giờ tự khoe khoang.